Bạn có bao giờ nghe ai đó nói rằng mẹ cũng chỉ là một người bình thường thôi? Có bao giờ bạn thản nhiên nghĩ rằng mẹ thì lúc nào chẳng ở đó, chẳng đi đâu cả, lúc nào cũng đợi mình, nên mình có yêu thương hay không cũng chẳng quan trọng? Nếu bạn đã từng nghĩ vậy, hôm nay có lẽ mình sẽ phải làm bạn giật mình. Bởi trong đời sống này, không phải bất cứ ai cũng đủ phước phần để còn mẹ bên cạnh. Và trong giáo lý nhà Phật, Đức Thế Tôn từng dạy, trong đời này, nếu muốn tìm một bậc Bồ Tát đang hiện thân ngay trong gia đình, thì đó chính là người mẹ của chúng ta. Xin chào các bạn, chào mừng đến với Góc Nhỏ Cổ Nhân, nơi chúng ta cùng nhau ngồi lại, lắng nghe những câu chuyện xưa và nay, những triết lý sâu xa nhưng lại gần gũi như hơi thở đời thường. Ở đây có những lời của Phật, có những bài học từ các bậc hiền triết, và cũng có những trải nghiệm thật từ cuộc sống hôm nay, để mỗi chúng ta khi rời khỏi câu chuyện đều tìm thấy một chút an vui, một chút ấm áp trong tâm hồn. Và hôm nay, mình muốn cùng bạn lật mở một câu hỏi tưởng chừng như quá quen thuộc, nhưng lại là điều mà hầu hết chúng ta chưa bao giờ trả lời thành thật. Bạn đã từng nói lời yêu thương với mẹ chưa? Bạn đã bao giờ đặt một nụ hôn lên đôi má gầy gò, rám nắng của mẹ chưa? Bạn có biết mẹ thích món ăn gì, thích màu sắc nào, hay niềm vui nhỏ bé nhất của mẹ là gì? Nghe thì đơn giản, nhưng phần lớn chúng ta không biết. Chúng ta tưởng rằng yêu mẹ là điều hiển nhiên, không cần nói. Chúng ta nghĩ rằng mẹ không cần những điều ấy, chỉ cần con cái trưởng thành là đủ. Nhưng bạn có chắc rằng mẹ không mong một lần được nghe con thương mẹ? Cách đây nhiều năm, một nhà khoa học nổi tiếng trong lĩnh vực thần kinh học đã từng nói, trong tâm trí mỗi con người, ký ức về người mẹ chính là ký ức gốc. Chạm vào đó là chạm vào tầng sâu nhất của tình thương. Điều này lại trùng khớp với lời của thiền sư Thích Nhất Hạnh. Mẹ là suối nguồn yêu thương. Mẹ mất đi, suối nguồn ấy khô cạn, không bao giờ tìm lại được. Vậy thì trong cuộc đời ngắn ngủi này, bạn có đang thật sự trân trọng vị Bồ Tát sống cạnh mình mỗi ngày không? Có một câu chuyện xưa kể rằng một chàng trai trẻ đến gặp Khổng Tử, hỏi: "Thưa thầy, thế nào là hiếu?" Khổng Tử đáp: "Hiếu không phải chỉ là nuôi dưỡng cha mẹ. Đến loài chó ngựa người ta còn biết nuôi. Hiếu chính là giữ cho cha mẹ được vui lòng, và trong từng hành động, từng lời nói phải biết làm cho cha mẹ cảm thấy an lạc." Lời dạy ấy, nếu soi vào hôm nay, có lẽ chính là lời nhắc cho chúng ta. Yêu thương, biết ơn không phải chỉ là lo cơm áo gạo tiền cho mẹ, mà chính là sự lắng nghe, sự quan tâm, là việc nhớ đến cả những điều nhỏ bé mà mẹ thích, mẹ vui. Hãy thử dừng lại một chút. Bạn còn nhớ lần cuối cùng mẹ cười thật tươi là khi nào không? Có lẽ là khi bạn còn nhỏ, chạy về khoe điểm tốt, hay khi bạn lỡ ngây ngô hát cho mẹ nghe một khúc ca học được ở trường. Nhưng càng lớn, chúng ta càng ít để mẹ cười vì mình. Chúng ta quên mất rằng hạnh phúc của mẹ đến từ những điều giản dị mà chính chúng ta lại không chịu mang đến. Một thiền sư Nhật Bản từng viết, có những điều quý giá ta chỉ biết khi đã mất đi. Và tiếc thay, đó thường là người mẹ. Ngẫm lại, có lẽ ai trong chúng ta cũng sợ hãi một ngày nào đó trở về căn nhà quen thuộc nhưng chẳng còn thấy bóng dáng mẹ. Thế nhưng nghịch lý là khi còn có mẹ, ta lại lãng quên coi đó như điều hiển nhiên. Mình nhớ có một câu chuyện nhỏ nhưng ám ảnh mãi. Một người bạn kể rằng ngày bé, anh rất hay được mẹ nấu cho ăn món canh rau tập tàng. Anh ghét lắm vì nghĩ đó là món nhà nghèo, không bằng canh thịt cá sang trọng. Thế rồi nhiều năm sau, khi mẹ mất, một hôm anh đi qua chợ, nhìn thấy bó rau dại mẹ từng hay hái, bất giác bật khóc. Vì từ đó trở đi, không còn ai trên đời này nấu cho anh món canh rau ấy nữa. Bạn thấy đấy, đôi khi món ăn mẹ thích, màu sắc mẹ ưa, hay thói quen nhỏ bé của mẹ chính là những điều ta nghĩ chẳng quan trọng, để rồi một ngày mất đi mới nhận ra đó là thứ khiến mình day dứt cả đời. Đức Phật từng dạy, ơn cha mẹ sâu như biển cả, dẫu vai này gánh cả trời cao cũng không trả nổi. Chúng ta không thể trả hết ơn sinh thành, nhưng chúng ta có thể bắt đầu ngay hôm nay bằng một điều giản dị: sống tỉnh thức để trân trọng mẹ. Không cần những điều vĩ đại,
Chỉ cần đôi khi dừng lại, hỏi mẹ: mẹ ơi, mẹ thích ăn gì? Mẹ có mệt không? Con thương mẹ nhiều lắm. Và có thể ngay khi bạn thốt lên lời ấy, mẹ sẽ cười. Nụ cười tươi như ánh nắng, ấm như mặt trời. Một nụ cười mà bạn sẽ không bao giờ tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác trên cuộc đời này. Bạn biết không, có một câu ngạn ngữ phương Tây nói rằng God could not be everywhere, and therefore he made mothers. Thượng đế không thể có mặt khắp nơi, vì vậy Ngài đã tạo ra những người mẹ. Ngẫm lại, hình ảnh ấy đâu khác gì lời Phật dạy. Mẹ chính là vị Bồ Tát hiện thân trong đời ta. Thế nên, mình muốn hỏi bạn, ngay lúc này, bạn có dám nhấc điện thoại lên, gọi cho mẹ và chỉ đơn giản nói: con thương mẹ? Bạn có dám buông công việc một chút để ghé về nhà, ôm mẹ một cái, hôn lên đôi má gầy guộc ấy? Đừng chờ đến ngày không còn kịp nữa. Hãy yêu thương, hãy trân trọng ngay khi còn có thể. Vì mẹ không chỉ là mẹ, mẹ chính là Bồ Tát đang hiện diện trong cuộc đời mỗi chúng ta. Ngày xưa có một triết gia từng nói rằng chúng ta thường đi tìm những điều vĩ đại ở tận chân trời mà lại bỏ quên những viên ngọc nằm ngay dưới chân mình. Và trong đời sống này, viên ngọc sáng nhất, gần gũi nhất chính là mẹ. Nhưng lạ lùng thay, chúng ta thường quên mất phải cúi xuống nhặt lấy, quên mất phải nhìn lại, cho đến khi viên ngọc ấy đã rời khỏi tầm tay. Có một cậu bé nghèo ở Ấn Độ, sau này trở thành một bậc thiền sư được cả thế giới kính trọng. Ngày còn nhỏ, mỗi khi đói bụng, cậu thường thấy mẹ mình ngồi thổi lửa bếp thật lâu, nấu nồi cháo loãng. Nhưng trong bát của mẹ, lúc nào cháo cũng ít hơn, gạo loãng hơn. Cậu hỏi, mẹ chỉ cười, nói: mẹ không đói, chỉ cần nhìn con ăn ngon là mẹ no. Mãi sau này, khi bước chân vào con đường tu tập, cậu mới ngộ ra. Hóa ra sự hy sinh âm thầm đó chính là hình ảnh đầu tiên của lòng từ bi vô lượng. Và ông gọi nó bằng một cái tên rất giản dị: tình mẹ. Bạn có bao giờ nhìn thật kỹ đôi bàn tay của mẹ mình chưa? Có những bàn tay thô ráp, gân guốc vì làm nông. Có những bàn tay chai sần vì công nhân. Cũng có những bàn tay gầy yếu vì bệnh tật. Nhưng tất cả đều có một điểm chung. Đó là những bàn tay luôn mở ra cho con, luôn dang rộng để che chở, luôn sẵn sàng đưa lên gạt giọt mồ hôi hay nước mắt của con. Đức Phật từng nói, nếu gom tất cả tình thương trên thế gian này lại thì cũng không bằng một phần nhỏ của tình thương người mẹ dành cho con. Vậy mà thử hỏi lòng mình, đã bao lần ta thật sự trân trọng đôi tay ấy? Hay ta chỉ nhìn thấy khi cần nhờ mẹ nấu cho một bữa cơm, khi cần mẹ giặt giũ, khi cần mẹ giữ cháo, rồi ta lại vội vàng bỏ đi, không một cái nắm tay, không một lời cảm ơn. Có lần một học trò hỏi vị thiền sư nổi tiếng Ajahn Chah: thưa thầy, con phải tu tập thế nào để thấy được Bồ Tát? Ngài mỉm cười đáp: con hãy về nhà, nhìn kỹ vào khuôn mặt mẹ mình. Nếu con thấy được nếp nhăn là những con đường khổ hạnh, nếu con thấy mái tóc bạc là những vầng mây của thời gian, nếu con thấy từng hơi thở mệt nhọc là lời kinh im lặng, thì đó chính là Bồ Tát mà con tìm kiếm. Câu trả lời ấy khiến người ta giật mình, bởi chúng ta cứ mải miết tìm thánh nhân ở đâu xa, đọc kinh sách, lễ chùa, mong cầu một sự cứu độ, nhưng lại bỏ quên người ngay trước mặt. Mẹ chính là bài kinh sống động nhất, là ngọn đèn sáng nhất soi rọi cuộc đời chúng ta. Ngày nay, khoa học cũng chứng minh điều ấy theo một cách khác. Các nhà nghiên cứu thần kinh học ở Mỹ đã chỉ ra rằng giọng nói của mẹ có khả năng xoa dịu stress mạnh mẽ hơn bất kỳ liệu pháp tâm lý nào. Chỉ cần nghe mẹ nói một câu an ủi, cơ thể con tiết ra oxytocin, loại hormone của tình thương, khiến ta bình an. Hóa ra những gì cổ nhân và Đức Phật đã nói từ ngàn năm trước, nay được khoa học xác nhận. Tình mẹ không chỉ là cảm xúc, mà còn là năng lượng chữa lành thật sự. Bạn có còn nhớ lần cuối cùng mình nghe giọng mẹ rõ ràng là khi nào không? Hay đã quá lâu, đến mức khi mẹ gọi, bạn chỉ đáp vội vàng: con bận, để lát nữa rồi nói. Bạn có từng dừng lại, nhắm mắt và nghĩ, một ngày nào đó, giọng nói quen thuộc ấy sẽ chỉ còn vang lên trong ký ức? Lúc đó, bạn có còn bận nữa không? Người xưa có câu, hiếu đạo không đợi ngày mai. Thế nhưng, trong cuộc sống hiện đại, chúng ta thường viện cớ bận rộn để quên đi mẹ. Bận để kiếm tiền, bận để lo sự nghiệp,
bận để đi đây đi đó. Nhưng thử hỏi, tất cả sự bận rộn ấy có còn ý nghĩa gì khi một ngày về nhà chẳng còn ai ngồi đó đợi bạn nữa? Một triết gia Hy Lạp từng nói, sự vĩ đại của một con người không nằm ở chỗ anh ta làm được bao nhiêu việc lớn, mà nằm ở chỗ anh ta đã biết yêu thương mẹ mình như thế nào. Có lẽ câu nói ấy nghe qua tưởng cường điệu, nhưng nghĩ kỹ thì đúng lắm. Người không biết trân trọng gốc rễ, làm sao có thể nuôi dưỡng được tán lá và hoa trái. Mẹ chính là gốc rễ của mỗi đời người. Nếu ta không còn kết nối với gốc rễ ấy, thì tâm hồn ta sẽ héo úa như cây khô. Nhưng nếu ta biết chăm sóc, biết yêu thương, thì từ đó cả một đời sống sẽ xanh mát. Vậy thì ngay lúc này, bạn có thể tự hỏi chính mình, lần cuối bạn nắm tay mẹ là khi nào? Lần cuối bạn khen mẹ một câu, dù nhỏ bé, là khi nào? Có thể là, mẹ ơi, món mẹ nấu ngon quá, hay mẹ mặc áo màu này đẹp lắm. Những câu tưởng chừng bình thường ấy với mẹ lại là niềm hạnh phúc lớn lao. Bởi mẹ nào cần gì to tát, mẹ chỉ cần con thấy mẹ còn giá trị, còn đáng được yêu thương. Nhớ lại lời dạy của thiền sư Thích Nhất Hạnh, muốn báo hiếu cha mẹ, trước tiên phải sống chánh niệm trong từng giây phút. Khi ta ngồi ăn với mẹ, hãy thật sự ăn cùng mẹ, không cắm cúi vào điện thoại. Khi ta trò chuyện với mẹ, hãy thật sự lắng nghe, không chỉ nghe bằng tai mà nghe bằng cả trái tim. Đó chính là hiếu. Đời người ngắn ngủi lắm, thời gian của mẹ cũng hữu hạn. Bạn có chắc rằng mình còn bao nhiêu cơ hội để nói một lời yêu thương, để dành một cái ôm, để cùng ăn một bữa cơm? Không ai biết được. Nhưng có một điều chắc chắn, nếu bạn không làm hôm nay, có thể mai này bạn sẽ phải sống cùng hối hận. Và hối hận ấy không có thuốc nào chữa lành được. Cho nên, trước khi quá muộn, hãy tập nhìn vào đôi mắt của mẹ, đôi mắt đã lo âu vì bạn suốt bao năm, và nói một câu thật chậm rãi, mẹ ơi, con thương mẹ. Hãy bắt đầu từ đó, vì tình thương không cần những lời hoa mỹ, chỉ cần thật lòng. Khi bạn làm được điều ấy, bạn sẽ nhận ra, ngay trong khoảnh khắc ấy, bạn không chỉ đang yêu mẹ, mà còn đang chạm đến một phần sâu thẳm trong chính tâm hồn mình. Đó là phần bình an, phần an lạc mà bao lâu nay bạn tưởng chỉ có trong kinh sách hay những bậc thiền sư xa xôi. Nhưng thực ra, nó nằm ngay trong vòng tay mẹ. Có một nghịch lý rất lạ trong đời sống này. Khi ta còn nhỏ, lúc nào ta cũng cần mẹ. Nhưng khi lớn lên, ta lại nghĩ rằng mẹ không còn quan trọng nữa. Thậm chí có lúc ta cảm thấy phiền khi mẹ hỏi han quá nhiều, lo lắng quá mức. Nhưng bạn có biết không, chính những câu hỏi tưởng như lặp đi lặp lại ấy lại là thứ keo nối giữ cuộc đời ta, là dấu hiệu rằng trên đời này vẫn còn một người sẵn sàng thức trắng đêm chỉ để biết rằng con mình an ổn. Một nhà khoa học tâm lý từng thực hiện một cuộc khảo sát. Họ hỏi hàng ngàn thanh niên rằng khi buồn họ sẽ tìm ai đầu tiên để chia sẻ. Phần lớn trả lời là bạn bè, người yêu, thậm chí mạng xã hội. Nhưng khi hỏi tiếp, người mà bạn tin chắc sẽ lắng nghe bạn không điều kiện là ai? Gần như tất cả đều trả lời mẹ. Điều đó cho thấy dù ta có chối bỏ thì sâu trong tiềm thức, mẹ vẫn là nơi an toàn nhất, là ngôi nhà đầu tiên và cuối cùng của tâm hồn ta. Nhưng đã bao lần bạn quay lại để nghe mẹ nói? Nghe thật sự, chứ không phải vừa nghe vừa nghĩ đến công việc. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng dạy, lắng nghe sâu là một nghệ thuật và lắng nghe cha mẹ là một pháp tu. Khi bạn ngồi xuống, nhìn vào mắt mẹ, không ngắt lời, không phản ứng, chỉ lắng nghe thôi, bạn sẽ thấy một thế giới đầy thương yêu mà cả đời bạn chưa bao giờ khám phá hết. Có một câu chuyện cổ của Trung Hoa kể rằng, một người con trai khi đã thành đạt, rất bận rộn, ít về thăm mẹ. Một lần, anh vội vã ghé về, chỉ ngồi được nửa canh giờ rồi lại đi. Người mẹ tiễn anh ra cổng, đứng nhìn theo rất lâu. Anh quay lại thấy, liền hỏi, mẹ, sao mẹ cứ đứng đó mãi? Người mẹ cười hiền, vì mẹ muốn nhìn con lâu thêm một chút để dành cho những ngày không được nhìn. Câu trả lời ấy khiến anh rơi nước mắt, và từ đó mỗi tháng anh đều về, dù chỉ là để ngồi yên bên mẹ mà không cần nói gì. Ngẫm lại, có phải chúng ta cũng thường vội vã như thế không? Vội đi, vội đến, vội rời. Để rồi khi mẹ rời ta mãi mãi, ta lại mong có một lần, chỉ một lần thôi, được nhìn thấy mẹ đứng chờ trước ngõ. Nhưng lúc ấy,
tất cả chỉ còn là ký ức. Đức Phật từng khuyên các đệ tử hãy quán niệm về mẹ, về cha để thấy được lòng từ bi và để nuôi dưỡng tâm hiếu. Vì hiếu hạnh không chỉ là bổn phận mà còn là cánh cửa đưa ta đến an lạc. Khi ta biết ơn mẹ, ta cũng học được cách biết ơn cuộc đời. Khi ta thương mẹ, ta cũng mở rộng lòng từ để thương cả nhân gian. Một thiền sư Tây Tạng có lần nói: nếu bạn chưa biết cách thương mẹ mình thì đừng nói đến chuyện thương yêu chúng sinh, vì mẹ chính là chúng sinh gần gũi nhất, rõ ràng nhất, dễ thương nhất. Quả thật, chúng ta hay nói về từ bi, về yêu thương rộng lớn, nhưng điều căn bản nhất lại chưa làm được. Nói một câu ấm áp với mẹ, dành một buổi chiều chỉ để ngồi cạnh mẹ. Bạn có nhớ món ăn mẹ thường làm cho bạn mỗi khi bạn ốm không? Có khi là một bát cháo hành, có khi là một cốc nước gừng, có khi là chén mật ong pha loãng. Những món ăn ấy không có trong bất kỳ nhà hàng sang trọng nào. Nó mang hương vị của yêu thương, thứ hương vị mà cả đời bạn sẽ không bao giờ tìm lại được nếu một ngày mẹ không còn nữa. Một lần, tôi gặp một cụ già ngồi bán hàng rong ở góc phố. Cụ chỉ còn một đứa con trai, nhưng đã nhiều năm nó không về thăm. Cụ vẫn gói ghém từng đồng bạc lẻ, nói rằng để dành cho ngày con trai trở về. Tôi hỏi, nếu con trai cụ không về thì sao? Cụ chỉ cười, thì mẹ vẫn cứ chờ, vì chờ là niềm vui của mẹ. Câu nói ấy khiến tôi nhớ mãi, bởi nó gợi cho tôi thấy rõ, tình mẹ là sự kiên nhẫn không bờ, là tình thương không cần điều kiện. Vậy mà ta lại thường lấy tình thương ấy làm điều hiển nhiên. Ta quên rằng trên đời này không có ai yêu mình bằng mẹ, không có ai thức trắng chỉ để cầu mong ta bình yên, không có ai chịu khổ chỉ để ta được vui. Bạn có bao giờ thử nhìn mẹ như một con người thật sự, ngoài vai trò mẹ chưa? Mẹ cũng có những ước mơ dang dở, những nỗi buồn riêng, những ngày mệt mỏi muốn buông bỏ tất cả. Nhưng rồi mẹ vẫn đứng dậy, vẫn gánh vác chỉ vì một chữ con. Nếu một ngày bạn đủ tỉnh thức để hỏi mẹ: mẹ ơi, mẹ thích gì nhất trong đời? Có thể mẹ sẽ cười và nói: mẹ chỉ thích con được bình an. Nhưng đằng sau câu trả lời giản dị ấy là cả một bầu trời hy sinh. Người xưa nói: mẹ già như chuối chín cây, gió lay mẹ rụng con phải mồ côi. Nghe qua thì đơn sơ, nhưng đó là sự thật khốc liệt. Đời người vốn vô thường. Hôm nay còn có mẹ, ngày mai chưa chắc còn. Và điều duy nhất chúng ta có thể làm là sống sao để khi ngoảnh lại không thấy lòng mình trống rỗng vì đã lỡ mất quá nhiều cơ hội yêu thương. Có thể ngay bây giờ bạn đang ngồi nghe những lời này với một chút xúc động. Nhưng xin đừng để xúc động trôi qua rồi quên mất. Hãy hành động, dù chỉ là một tin nhắn, một cú điện thoại, một cái ôm. Vì có thể chính điều nhỏ bé đó sẽ là món quà vô giá cho mẹ bạn trong hôm nay, và cũng là món quà cho chính bạn để ngày mai không phải hối tiếc. Ngày còn nhỏ, chúng ta vẫn thường khóc để đòi mẹ bế, để đòi mẹ cho ăn, để đòi mẹ dỗ dành. Nhưng khi lớn lên, có mấy ai trong chúng ta còn khóc vì mẹ nữa? Có mấy ai còn rơi nước mắt khi nhìn thấy đôi vai mẹ gầy guộc run run trong gió chiều? Hay là chúng ta đã vô tình trở thành những đứa con vô tâm, thậm chí bất hiếu, coi sự hy sinh của mẹ như điều hiển nhiên? Có một sự thật đau lòng, rất nhiều người chỉ khóc khi đứng trước quan tài của mẹ. Khi ấy, giọt nước mắt muộn màng nào còn đủ để mẹ nghe, đủ để mẹ thấy. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng viết: khi mẹ còn, con có thể đi bất cứ đâu, làm bất cứ gì vì con còn có nơi để trở về. Nhưng khi mẹ mất, dù con có trở về, cũng chỉ còn là ngôi nhà lạnh lẽo. Lời ấy như lưỡi dao xoáy thẳng vào tim, vì nó nhắc nhở chúng ta rằng một ngày nào đó, chắc chắn chúng ta sẽ trở thành những kẻ mồ côi. Bạn có bao giờ cáu gắt với mẹ chưa? Bạn có bao giờ nặng lời, thậm chí quát vào mặt mẹ chỉ vì một câu hỏi tưởng chừng nhỏ nhặt? Mẹ, con đã bảo rồi, đừng hỏi nữa. Mẹ làm gì mà chậm thế? Con bận, đừng làm phiền con. Những câu nói ấy bạn buông ra dễ dàng, nhưng bạn có biết chúng như từng mũi dao cắm vào trái tim già nua của mẹ. Bên ngoài mẹ vẫn cười, nhưng trong lòng thì héo úa. Có một chàng trai bận rộn với công việc, hiếm khi về thăm. Một lần mẹ gọi điện hỏi: con ăn cơm chưa? Anh gắt gỏng: mẹ hỏi gì mà lắm thế, ngày nào cũng ăn cơm chứ có bỏ đói đâu.
Rồi anh tắt máy. Vài hôm sau, mẹ anh đột ngột qua đời vì bệnh tim. Trong căn bếp nhỏ, người ta thấy trên bàn còn một nồi cơm trắng và dăm ba món đơn sơ. Tất cả nấu ra chỉ để chờ anh về. Nhưng anh không về. Từ hôm đó, anh trở thành người đàn ông khóc cả nước mắt trong chính ngôi nhà của mình. Nghe đến đây, bạn có thấy nhói tim không? Bởi có lẽ ai trong chúng ta cũng từng một lần vô tình như thế. Và cái vô tình ấy, nếu không tỉnh ngộ, sẽ biến thành nỗi ân hận theo ta suốt đời. Đức Phật đã dạy, trên đời có hai hạng người khó gặp. Một là người mẹ hiền, hai là người thầy sáng. Vậy mà hạng người quý giá nhất ấy, ta lại coi thường, ta lại bỏ lỡ. Một thiền sư Trung Hoa từng nói, có những tiếng thở dài bạn không nghe thấy, đó là tiếng mẹ bạn khóc thầm trong đêm. Bạn có biết rằng có bao đêm mẹ không ngủ, chỉ vì lo lắng bạn đi đường xa chưa về, hay nghe tin bạn bệnh mà chẳng ai chăm. Mẹ im lặng chịu đựng để bạn được yên lòng. Còn bạn đang làm gì trong những đêm ấy? Bạn có khi đang vui chơi, đang mải mê với bạn bè, hay thậm chí đang chìm trong men say, chẳng hề nghĩ đến mẹ đang một mình trong bóng tối. Người ta thường nói, cha mẹ nuôi con bằng biển trời thương nhớ, con nuôi cha mẹ bằng hạt bụi vô tâm. Câu nói nghe tưởng quá lời, nhưng có phải nhiều khi chúng ta đúng là như thế không? Mẹ trao cho ta cả một đời, còn ta trả lại cho mẹ vài mẩu vụn vặt, thậm chí có khi chẳng trả gì cả. Có một nhà thơ từng viết, con dù lớn vẫn là con của mẹ, đi hết đời, lòng mẹ vẫn theo con. Nhưng xin hỏi bạn, con có còn theo mẹ không? Con có biết mẹ thích ăn gì, mẹ thích nghe bài hát nào, mẹ muốn đi đâu một lần trước khi nhắm mắt? Nếu câu trả lời là không, thì bạn chính là đứa con bất hiếu. Không cần phải đánh chửi mẹ mới là bất hiếu. Chỉ cần thờ ơ, vô tâm, chỉ cần coi tình thương của mẹ là đương nhiên thì đã là bất hiếu rồi. Một ngày nào đó, khi bạn trở về căn nhà xưa, mở cánh cửa quen thuộc nhưng không còn nghe tiếng mẹ gọi tên mình, bạn sẽ hiểu thế nào là cô độc thật sự. Bạn sẽ ước chỉ cần một lần được nghe mẹ cảm giảm, một lần được ăn món ăn quê mùa của mẹ, một lần được mẹ hỏi đi hỏi lại câu, con ăn cơm chưa? Nhưng tất cả đã muộn rồi. Nước mắt khi ấy có rơi bao nhiêu cũng chẳng đổi lại được một hơi thở của mẹ. Tiền bạc khi ấy có nhiều bao nhiêu cũng chẳng mua nổi một phút mẹ còn ngồi bên cạnh. Và bạn sẽ thấm thía lời dạy của cổ nhân: hiếu thuận không chờ ngày mai, vì ngày mai có thể không còn cha mẹ nữa. Nếu bạn đang nghe những lời này, xin đừng chỉ để nó đi qua tai như bao câu chuyện khác. Hãy để nó đi thẳng vào tim, khiến bạn rùng mình, khiến bạn phải tự hỏi, mình đã từng nói thương mẹ chưa? Mình đã từng hôn lên má mẹ chưa? Mình có còn thời gian không? Hay đã quá muộn? Bạn có dám dừng lại tất cả công việc, cầm lấy điện thoại gọi cho mẹ chỉ để nói: mẹ ơi, con thương mẹ nhiều lắm không? Nếu bạn không dám làm ngay bây giờ, hãy nhớ, một ngày nào đó bạn sẽ hối hận cả đời vì sự chần chừ ấy. Và khi ấy, giọt nước mắt của bạn sẽ rơi xuống, nhưng không còn ai lau cho bạn nữa. Có một hình ảnh khiến nhiều người bật khóc khi nhắc lại, đó là dáng mẹ còng lưng nhặt từng hạt gạo rơi vãi trên sàn bếp. Người ngoài nhìn vào có thể cho rằng đó chỉ là thói quen tiết kiệm, nhưng với những đứa con tinh ý, họ sẽ thấy cả một trời hy sinh. Mẹ nhặt hạt gạo ấy như đang nhặt từng giọt mồ hôi của chính mình, nhặt từng ngày gian khổ đã trôi qua để dành cho con bữa cơm no. Và bạn thử nghĩ xem, khi mình lớn lên, mình đã bao lần làm mẹ đau lòng chỉ bằng một câu nói hờ hững: con chán cơm nhà rồi, không ngon, toàn món quê mùa. Những lời nói ấy đối với mẹ chẳng khác gì một nhát dao, vì cả cuộc đời mẹ gói gọn trong gian bếp ấy, trong những món ăn giản dị ấy. Mẹ đâu cần cao lương mỹ vị, mẹ chỉ cần thấy con ăn ngon, nghe con nói một câu khen đơn sơ: mẹ ơi, ngon quá. Nhưng ta có mấy khi làm điều đó. Có một câu chuyện của người Nhật. Một chàng trai đi du học xa, suốt nhiều năm không về nhà. Đến khi trở về, người đầu tiên anh muốn gặp là mẹ. Nhưng khi bước vào căn nhà nhỏ, chỉ còn lại chiếc ghế trống nơi mẹ vẫn ngồi. Trên bàn vẫn còn đó một lọ hoa khô và một tấm ảnh cũ. Người hàng xóm kể, ngày nào mẹ anh cũng ngồi trước cửa,
ngóng ra ngõ, cầm sẵn một cái khăn lau, như thể sợ rằng con mình về bất ngờ thì không kịp chùi giọt nước mắt. Nghe xong, anh gục xuống nền nhà, khóc đến nghẹn thở. Bạn thấy không, mẹ luôn chờ trong lặng lẽ, chờ trong niềm tin rằng con sẽ về. Nhưng có bao nhiêu người con kịp về khi mẹ còn sống? Hay chỉ trở về khi mẹ đã đi xa, trở về trong tiếng khóc ai oán, trong khói nhang nghi ngút? Đức Phật từng dạy, công ơn cha mẹ như trời cao biển rộng. Người con nào không biết đền đáp, kẻ ấy chẳng khác nào kẻ ăn trộm. Nghe qua tưởng nghiêm khắc, nhưng đó là sự thật. Vì mẹ đã cho ta tất cả, từ máu thịt, từ hơi thở, từ cả cuộc đời. Nếu ta sống mà thờ ơ, vô tâm, thì chẳng khác nào ta đã lấy hết của mẹ mà không trả lại một chút nào. Một triết gia phương Tây cũng từng nói, tất cả tình yêu trên đời này có thể hóa thành hư vô, chỉ có tình mẹ là còn mãi. Nhưng cái còn mãi ấy không phải để chúng ta ỷ lại, mà để chúng ta tỉnh thức. Vì mẹ vẫn yêu ta ngay cả khi ta tàn nhẫn, ngay cả khi ta bất hiếu. Song tình yêu ấy không có nghĩa là vô tận mãi. Một ngày nào đó, mẹ sẽ đi, và lúc ấy, tình thương kia chỉ còn lại trong ký ức, không thể chạm vào được nữa. Có một chàng trai trẻ, khi thành công, thường xấu hổ với bạn bè về người mẹ quê mùa lam lũ của mình. Anh giấu mẹ, không dám đưa mẹ đến những nơi sang trọng. Một lần, bạn bè đến thăm nhà, thấy mẹ anh mặc áo vá, tay còn dính bùn đất. Anh ngượng ngùng, lạnh lùng bảo mẹ vào trong, đừng ra nữa. Mẹ im lặng, chỉ cười buồn. Sau ngày mẹ mất, anh tìm thấy trong hòm gỗ cũ vài tờ giấy khen thủa anh đi học. Mẹ đã gấp lại thật ngay ngắn, giữ gìn như báu vật. Lúc ấy anh mới hiểu, cả đời mẹ chưa từng thấy xấu hổ vì anh, chỉ tự hào, chỉ thương yêu. Người xấu hổ chính là anh, một đứa con bất hiếu. Người nghe ơi, bạn có đang thấy chính mình trong câu chuyện này? Bạn có từng một lần ngại ngùng vì mẹ quê mùa? Có từng một lần bỏ mặc mẹ ở chợ, ở bệnh viện chỉ vì mình bận? Nếu có, xin hãy nhớ, đó chính là dấu ấn của bất hiếu. Và nếu không tỉnh thức, một ngày nào đó, bạn sẽ phải đối diện với nỗi ân hận không gì cứu vãn được. Một thiền sư Ấn Độ từng dạy rằng, mỗi nếp nhăn trên gương mặt mẹ là một bài kinh. Đọc kỹ chúng, bạn sẽ hiểu thế nào là khổ, thế nào là thương, thế nào là vô thường. Bạn đã bao giờ ngồi nhìn kỹ khuôn mặt mẹ chưa? Đã bao giờ đặt tay lên những nếp nhăn ấy và nói rằng, mẹ ơi, con cảm ơn mẹ vì tất cả chưa? Nếu chưa, xin đừng để thêm một ngày nào trôi qua vô ích. Hãy nhớ, có thể bạn có hàng trăm người bạn, hàng chục mối quan hệ, hàng ngàn cuộc hẹn. Nhưng trên đời này, chỉ có một người duy nhất gọi bạn là con với cả trái tim. Đó là mẹ. Và nếu bạn bỏ lỡ tình yêu ấy, thì bạn chính là kẻ nghèo nhất trên đời, dù có bao nhiêu tiền bạc trong tay. Hãy tỉnh thức ngay hôm nay. Hãy thương mẹ bằng tất cả những gì bạn có thể, trước khi đôi mắt ấy khép lại, trước khi đôi tay ấy buông xuống vĩnh viễn. Vì khi ấy, bạn sẽ khóc đến cạn khô cả đời, mà mẹ vẫn không trở về nữa. Có một buổi chiều, tôi tình cờ thấy một người đàn ông trung niên đứng lặng lẽ trước mộ phần của mẹ. Ông không khóc thành tiếng, chỉ ngồi xuống, đặt tay lên bia đá lạnh lẽo và thì thầm, mẹ ơi, con xin lỗi. Tôi đứng từ xa, mà tim mình như bị ai bóp nghẹt. Xin lỗi một nấm mồ, liệu có còn ý nghĩa gì? Những lời xin lỗi muộn màng ấy, người mẹ nào nghe thấy được nữa. Đó là bi kịch chung của rất nhiều người con, chỉ biết khóc khi mẹ đã nằm dưới lòng đất. Khi còn sống, ta chẳng mấy khi quan tâm. Khi mất rồi, ta lại dựng mộ to, cúng mâm cao cỗ đầy, thắp hương nghi ngút. Nhưng mẹ đâu còn cần những thứ đó. Mẹ chỉ cần lúc còn sống được nghe con nói một lời yêu thương, được thấy con cầm tay mẹ, được con nấu cho một bữa cơm đơn sơ. Đức Phật từng dạy, dù con có cõng cha mẹ đi khắp bốn phương trời, chăm sóc suốt 100 năm, cũng chưa trả nổi công ơn sinh thành. Nếu như thế thì những cuộc gọi vội vàng, những chuyến thăm hời hợt của chúng ta có đáng gì? Vậy mà đôi khi ta còn không làm nổi. Một người bạn của tôi từng kể, anh ta mải mê kiếm tiền, nghĩ rằng gửi tiền về cho mẹ là đủ. Mẹ gọi điện, anh thường cúp máy nhanh, con bận lắm, có gì mai nói. Rồi một hôm, mẹ ra đi đột ngột. Trong căn nhà nhỏ, điện thoại của mẹ còn lưu hàng chục cuộc gọi nhỡ, toàn là gọi cho anh. Anh kể, từ hôm đó, mỗi lần nghe chuông điện thoại reo,
anh lại rơi nước mắt vì biết rằng không bao giờ còn nhận được cuộc gọi nào từ mẹ nữa. Nghe đến đây, bạn có thấy tim mình nhói lên không? Bởi có lẽ đâu đó trong chính cuộc đời bạn cũng có những cuộc gọi bị bỏ lỡ, những câu hỏi bị phớt lờ, những lần mẹ chờ bạn về mà bạn không về. Tất cả những khoảnh khắc ấy, khi còn sống, ta cho là bình thường. Nhưng khi mất đi, chúng trở thành những lưỡi dao cắm vào tim. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nhắc nhở, hãy trân quý từng phút giây khi mẹ còn sống. Vì chỉ cần mẹ đi rồi, bạn sẽ khóc như một đứa trẻ, dù bạn đã ngoài 40, 50. Lời ấy không phải để dọa nạt, mà là để lay tỉnh. Bởi cái mất mát này là sự thật hiển nhiên của đời người, không ai tránh khỏi. Có một câu chuyện xưa ở Trung Hoa, một người con trai vì mải mê sự nghiệp mà ít về thăm mẹ. Một ngày kia, nghe tin mẹ bệnh nặng, anh vội vàng trở về. Nhưng đến nơi thì mẹ đã trút hơi thở cuối cùng. Anh ôm lấy thân xác lạnh ngắt của mẹ, gào khóc, hối hận. Người làng chỉ thở dài, hiếu thảo muộn có khác gì bất hiếu đâu. Câu nói ấy như lưỡi dao xoáy thẳng vào tim. Người xưa dạy, hiếu dưỡng cha mẹ khi còn sống hơn là cúng tế khi mất đi. Nhưng lạ thay, ta thường làm ngược lại. Khi mẹ còn, ta tiếc một lời yêu thương. Khi mẹ mất, ta lại tổ chức tang lễ linh đình, cúng kiến rình ràng. Có ích gì đâu. Mẹ cần con khi còn sống, không phải khi đã hóa thành tro bụi. Bạn có bao giờ tự hỏi, nếu ngày mai mẹ bạn không còn nữa, hôm nay bạn đã làm gì để không hối tiếc? Hay bạn vẫn để mặc mẹ với căn bệnh cũ kỹ, với căn nhà hiu quạnh, với những bữa cơm một mình? Nếu câu trả lời là vẫn chưa làm gì cả, vẫn chưa làm gì cả, thì xin bạn hãy dành ngay lúc này, quay về, gọi cho mẹ, ôm mẹ, nói một lời thương yêu. Đừng để trái tim mình mang một vết thương không bao giờ liền lại. Một triết gia từng nói, nỗi đau lớn nhất của con người không phải là mất đi cha mẹ, mà là khi mất đi rồi mới nhận ra mình chưa từng yêu thương họ đủ nhiều. Bạn có muốn mình trở thành kẻ mang nỗi đau ấy suốt đời không? Đời người mong manh lắm. Mẹ già như ngọn đèn trước gió, có thể tắt bất cứ lúc nào. Bạn nghĩ mình còn nhiều thời gian, nhưng thật ra không. Từng ngày trôi qua, mái tóc mẹ bạc thêm, lưng mẹ còng xuống, hơi thở mẹ nặng nhọc hơn. Và một ngày, bạn sẽ không còn cơ hội nữa. Xin hãy tỉnh thức, xin hãy hành động. Đừng để nước mắt rơi xuống trên nấm mồ lạnh lẽo. Hãy để chúng rơi xuống trên vai mẹ, trong vòng tay mẹ. Khi mẹ vẫn còn có thể ôm bạn, lao cho bạn. Vì khi mẹ mất rồi, bạn có khóc đến mấy thì mẹ cũng không nghe thấy nữa. Có một điều kỳ lạ mà ai rồi cũng sẽ trải qua. Khi mẹ còn sống, ta thường không mấy khi để ý đến sự hiện diện của mẹ. Nhưng khi mẹ rời xa, mỗi góc nhà, mỗi chiếc ghế, mỗi cái chén, cái bát đều hóa thành kỷ niệm. Chính lúc ấy, ta mới hiểu rằng trong đời sống này không có một sự mất mát nào đau đớn hơn mất mẹ. Tôi từng chứng kiến một người đàn ông ngoài 50 tuổi, tóc đã bạc, địa vị xã hội đủ đầy, tiền bạc chẳng thiếu. Thế nhưng khi đứng trước linh cữu mẹ, ông quỵ xuống như một đứa trẻ, khóc nấc nghẹn. Mẹ ơi, con chưa kịp làm gì cho mẹ cả. Câu nói ấy khiến tất cả mọi người có mặt đều rơi nước mắt. Bạn thấy không, dù bạn có giàu sang đến đâu, có mạnh mẽ đến đâu, khi mất mẹ, bạn vẫn chỉ là một đứa con bé bỏng, bơ vơ giữa cuộc đời. Đức Phật từng dạy, ơn cha mẹ như trời biển muốn trả cũng không thể trả hết. Chỉ có con đường duy nhất là hiếu kính, thương yêu, chăm sóc khi còn có thể. Nhưng chúng ta thì sao? Ta thường nghĩ mình còn nhiều thời gian, để rồi hôm nay hoãn, ngày mai hoãn, để mai kia làm. Và chính cái để mai ấy đã khiến biết bao người ôm hối hận suốt đời. Có một người bạn tôi, mỗi lần về thăm nhà, thường vội vàng, ăn một bữa cơm, trò chuyện dăm ba câu rồi đi. Mẹ anh luôn tiễn ra tận ngõ, dặn dò, đi đường cẩn thận nhé con. Anh thường gắt nhẹ, con lớn rồi, đừng lo nữa. Đến một ngày, khi mẹ không còn, anh mới nhận ra, trên đời này sẽ không còn ai tiễn anh ra ngõ, không còn ai lo lắng cho anh từng bước chân. Và anh ước, giá như được nghe lại câu nói ấy một lần, chỉ một lần thôi. Nhưng tất cả đã quá muộn. Người xưa có câu, con có mẹ còn chỗ để quay về, con mất mẹ còn đâu là quê hương.
Quả thật, mẹ không chỉ là một con người, mẹ chính là gốc rễ, là nơi nương tựa của đời ta. Có người cả đời đi khắp Nam Châu, nhưng khi mẹ mất, bỗng thấy mình lạc lõng, trống rỗng, bởi quê hương không còn nằm ở mảnh đất mà nằm trong trái tim người mẹ. Bạn có còn nhớ mùi cơm khê trong gian bếp nhỏ ngày xưa không? Có còn nhớ tiếng mẹ gọi ý ới ngoài ngõ khi trời vừa sập tối? Có còn nhớ bàn tay ấm áp đặt lên trán mình mỗi khi sốt? Những điều ấy có thể bạn nghĩ nhỏ bé, nhưng một khi mất đi, bạn sẽ thấy cả đời mình không gì thay thế được. Thiền sư Thích Nhất Hạnh có một lời dạy làm nhiều người rơi lệ. Khi mẹ còn sống, nếu bạn đi ngang vườn hoa, hãy hái một bông tặng mẹ. Vì khi mẹ mất rồi, bạn có hái cả rừng hoa, mẹ cũng không còn để nhận nữa. Lời dạy ấy nghe thật bình dị, nhưng là sự thật như dao cứa. Bởi một đóa hoa hôm nay bạn có thể trao cho mẹ, một nụ cười hôm nay bạn có thể làm mẹ hạnh phúc, nhưng nếu để mai, tất cả có thể thành vô nghĩa. Một thiền sư phương Tây từng nói, con người luôn nghĩ rằng mình còn ngày mai để yêu thương, nhưng không ai dám chắc rằng ngày mai mình còn có mẹ. Câu nói ấy, nếu bạn nghe kỹ, bạn sẽ thấy nó như đang dành riêng cho chính mình. Bởi ta cũng vậy thôi, luôn nghĩ rằng mai này sẽ về thăm, sẽ gọi điện, sẽ ôm mẹ một cái. Nhưng đến khi cơn vô thường ập tới, ta mới bàng hoàng. Thời gian chẳng chờ một ai. Có những nỗi đau đến từ sự ra đi của mẹ, cả đời bạn không bao giờ nguôi. Như một người từng viết, mẹ mất rồi, con mới thấy trên đời không còn ai gọi tên con bằng giọng dịu dàng đến thế. Không còn ai dõi theo từng bước chân con, không còn ai khóc vì con, lo cho con, và cũng chẳng còn ai tha thứ cho con vô điều kiện. Đọc câu chữ ấy, liệu bạn có thấy tim mình thắt lại? Vậy nên nếu bạn đang nghe những lời này, xin đừng ngồi yên nữa. Hãy đứng dậy, hãy tìm đến mẹ, nắm lấy bàn tay gầy guộc ấy và nói, mẹ ơi, con thương mẹ. Vì một ngày nào đó bạn sẽ không còn cơ hội nữa. Và khi ấy, dù bạn có khóc cạn nước mắt, mẹ cũng không còn trở lại. Hãy nhớ, bất hiếu không chỉ là đánh mắng, chửi rủa. Bất hiếu còn là sự thờ ơ, là để mặc cho thời gian trôi đi mà không làm gì cả. Và nếu bạn để điều ấy xảy ra, bạn sẽ là người đau khổ nhất. Đừng chờ đến khi mất mẹ mới hiểu rằng mất mẹ là mất tất cả. Có những đêm khuya vắng lặng, tôi nghe nhiều người thú nhận rằng điều ám ảnh họ nhất không phải những thất bại trong sự nghiệp, cũng chẳng phải nỗi đau tình yêu, mà chính là hình ảnh người mẹ già lặng lẽ chờ con trong cô đơn. Có người nói, tôi đã từng bước vào nhà và thấy mẹ ngồi một mình bên mâm cơm nguội lạnh, chỉ đợi tôi về. Ánh mắt mẹ khi ấy như một nhát dao xuyên thẳng vào tim tôi. Nhưng tôi vẫn vô tâm, vẫn nghĩ rằng ngày mai sẽ bù đắp. Để rồi một ngày, họ không còn thấy hình bóng ấy nữa. Bạn có từng thử dừng lại một phút để lắng nghe tiếng thở dài của mẹ không? Có bao giờ bạn để ý mẹ vẫn thức khuya hơn để chờ bạn về, dậy sớm hơn để chuẩn bị cho bạn? Những việc ấy tưởng chừng nhỏ nhặt, nhưng lại là những sợi tơ vô hình gắn kết cả cuộc đời bạn. Chỉ khi mất đi, bạn mới nhận ra mình đã đánh mất cả bầu trời yêu thương. Đức Phật từng dạy, công cha nghĩa mẹ ví như trời biển, dù dốc cả đời cũng không thể đáp đền. Ấy vậy mà con người lại dễ quên. Ta có thể nhớ lịch hẹn với bạn bè, nhớ những hợp đồng công việc, nhưng lại quên mất rằng đã lâu rồi chưa hỏi mẹ một câu giản dị. Mẹ ơi, hôm nay mẹ có khỏe không? Câu hỏi nhỏ bé thôi, nhưng có thể làm ấm trái tim người đã dành cả đời cho ta. Có một câu chuyện về một người con thành đạt ở Nhật Bản. Anh ta bận rộn, ít khi về thăm nhà. Một hôm, mẹ anh gửi cho con trai một gói quà. Khi mở ra, anh thấy bên trong chỉ có một đôi dép cũ, mòn vẹt ở gót. Kèm theo mảnh giấy, đây là đôi dép mẹ mang suốt mấy năm nay. Đi đâu cũng nhớ con. Mẹ tặng con để con nhớ rằng có một nơi luôn đợi con về. Người con ôm đôi dép, khóc nghẹn. Nhưng đáng buồn là sau đó anh vẫn bận, vẫn không về. Cho đến khi mẹ qua đời. Lúc ấy đôi dép trở thành bảo vật, nhưng mẹ thì chẳng bao giờ trở lại. Bạn nghe mà có thấy giống mình không? Ta thường chỉ biết tiếc nuối sau khi đã muộn. Giống như thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, khi cha mẹ còn sống mà ta không chăm sóc, không yêu thương, thì khi họ mất, những giọt nước mắt kia chỉ để rửa chân cho quỷ dữ hối hận mà thôi. Mẹ giống như bóng mát che chở cả cuộc đời ta.
nhưng mát đến mức ta quen, ta coi là hiển nhiên. Chỉ khi mặt trời khuất bóng, ta mới nhận ra cái lạnh lẽo của màn đêm. Một ngày nào đó, bạn cũng sẽ đối diện với khoảng trống ấy, và khi đó bạn sẽ ước gì được đánh đổi tất cả để có lại một bữa cơm, một tiếng gọi con ơi. Nhưng đời người vốn không có chữ giá như. Một triết gia phương Tây từng viết, sự bất hạnh lớn nhất của con người là biết rằng mình đã yêu quá muộn. Và điều ấy thường xảy ra với mẹ. Bạn có nhận ra không? Trong suốt hành trình trưởng thành, ta luôn chạy theo những điều xa xôi, nhưng quên mất người ở ngay trước mặt. Ta quên mất rằng thời gian dành cho mẹ đang ít dần đi từng ngày. Nếu bạn đã lâu rồi chưa gọi cho mẹ, xin hãy gọi ngay sau khi nghe những lời này. Nếu bạn đã lâu chưa về, xin hãy thu xếp một chuyến đi. Và nếu bạn chưa bao giờ dám nói con thương mẹ, xin hãy nói ngay hôm nay. Vì một ngày nào đó, khi bạn đứng trước di ảnh lạnh lẽo, bạn sẽ thấy mình không còn cơ hội nữa. Có một vị thiền sư từng giảng, khi còn cha mẹ, bạn còn có thể tạo phúc. Khi mất cha mẹ, bạn chỉ còn biết tạo nghiệp bằng nước mắt hối hận. Câu nói ấy nặng lắm, nhưng là sự thật. Và tôi tin rằng ai nghe cũng đều thấy nhói trong tim. Bạn có thể thành công, có thể thất bại, có thể mất tất cả. Nhưng còn mẹ, bạn vẫn còn chỗ để quay về. Nhưng nếu mất mẹ rồi, bạn sẽ hiểu thế nào là mồ côi giữa cuộc đời, dù bạn có già bao nhiêu đi nữa. Vậy nên, xin bạn đừng để mẹ chỉ còn sống trong ký ức. Hãy để mẹ sống trong từng giây phút hiện tại, bằng sự quan tâm, bằng yêu thương thật sự, ngày hôm nay. Vì chỉ cần chậm một bước thôi, bạn sẽ phải hối hận cả một đời. Có một sự thật khiến người ta rơi lệ. Mẹ không bao giờ đòi hỏi ta phải trả ơn. Dù cả đời vất vả, hy sinh, mẹ chỉ mong con được bình an. Thế nhưng, con cái lại thường coi sự hy sinh ấy là lẽ tự nhiên, thậm chí có khi còn bực bội khi mẹ gọi điện hỏi han, khó chịu khi mẹ nhắc nhở. Ta đã bao lần gắt lên, con biết rồi, mẹ đừng nói nữa. Nhưng bạn có biết đằng sau câu nói lặp đi lặp lại ấy là cả một trái tim lúc nào cũng hướng về con. Có lần, tôi đọc được nhật ký của một bà mẹ già. Bà viết, hôm nay con không về ăn cơm. Mẹ vẫn nấu như cũ, dọn ra như cũ. Ngồi chờ mãi, cơm nguội, canh lạnh. Con gọi điện nói bận, mẹ cười bảo không sao. Nhưng khi đặt bát xuống, nước mắt mẹ rơi. Bạn nghe có thấy nghẹn ngào không? Mẹ không trách, không giận, chỉ âm thầm chịu đựng nỗi buồn ấy một mình. Và chính sự im lặng đó lại càng như một nhát dao xoáy vào tim. Người xưa từng dạy, cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng, con muốn nuôi mà cha mẹ chẳng đợi. Câu nói này không chỉ là lời cảnh tỉnh, mà còn là tiếng khóc ngàn đời. Chúng ta cứ nghĩ mình còn nhiều thời gian, nhưng thực ra từng ngày, từng giờ, cha mẹ đang già đi, sức khỏe đang rời bỏ họ. Đến lúc ta nhận ra, thời gian đâu còn đủ để làm lại. Đức Phật có lần giảng, dù có cõng cha mẹ đi khắp bốn phương trời, vai chảy máu, gối rỉ thịt, cũng chưa trả được công ơn sinh thành dưỡng dục. Công ơn ấy lớn đến mức không lời nào có thể diễn tả. Vậy mà ta, những đứa con, lại vô tình để công ơn ấy bị phủ bụi bởi sự thờ ơ, vô tâm. Một thiền sư phương Tây kể rằng, trong một buổi giảng, có người đàn ông hỏi, làm thế nào để con trở thành người tốt? Thiền sư chỉ đáp ngắn gọn, hãy bắt đầu bằng việc làm một người con hiếu thảo. Nghe qua tưởng đơn giản, nhưng thật ra chứa đựng tất cả trí tuệ của nhân loại. Bởi ai biết hiếu kính cha mẹ, người đó sẽ biết cách yêu thương và trân trọng mọi người khác. Bạn đã bao giờ thử nhìn kỹ bàn tay mẹ chưa? Những đường gân xanh nổi gió, những nếp nhăn chằng chịt, đó không chỉ là dấu vết của thời gian, mà là chứng tích của hàng chục năm lao nhọc, tạo tần vì con. Những đôi bàn tay từng ẵm ta vào đời, từng lau nước mắt ta khi vấp ngã, giờ lại run rẩy, yếu ớt. Và nếu hôm nay ta không nắm lấy, mai này liệu còn cơ hội? Có một học giả từng nói, người bất hạnh nhất là người đứng trước mộ mẹ mà vẫn còn toan tính ngày mai sẽ hiếu kính. Bởi khi ấy, mọi sự hiếu thảo đều đã muộn màng. Người ta có thể đặt lên mộ mẹ cả núi vàng bạc, nhưng mẹ nào có thấy được? Người ta có thể khóc cạn nước mắt, nhưng mẹ nào có nghe được? Nếu bạn đang nghe những lời này, xin bạn hãy dừng lại và tự hỏi, mình đã thực sự làm gì cho mẹ hôm nay chưa? Đừng nghĩ đến những điều lớn lao,
Chỉ cần một lời hỏi thăm, một cuộc gọi, một cái ôm, một nụ cười cũng đủ để mẹ thấy hạnh phúc rồi. Vì với mẹ, chỉ cần con còn nhớ tới mình, đó đã là món quà quý nhất. Hãy nhớ, tình mẹ không phải là thứ tồn tại mãi mãi. Nó mong manh như ánh nắng ban mai, đẹp nhất nhưng cũng dễ mất đi nhất. Và khi mất đi rồi, bạn sẽ thấy cuộc đời này lạnh lẽo đến nhường nào. Cho nên, xin bạn đừng để mình trở thành người con bất hiếu trong hối hận. Hãy trở thành người con biết trân quý khi còn có thể. Vì hiếu kính không chỉ mang lại niềm vui cho mẹ, mà còn đem lại phúc lành cho chính cuộc đời bạn. Có một câu nói khiến ai nghe cũng phải lặng người. Trên đời này có hai điều không đợi chờ chúng ta, đó là tuổi trẻ và mẹ cha. Tuổi trẻ rồi sẽ qua, ta có thể tiếc nuối, nhưng vẫn còn hy vọng để làm lại. Còn cha mẹ, một khi đã ra đi, ta chẳng bao giờ có thể gọi họ trở về. Bạn hãy thử nhắm mắt lại và tưởng tượng, nếu ngày mai thức dậy, bạn không còn nghe thấy tiếng mẹ gọi, không còn nhìn thấy dáng mẹ lom khom ngoài hiên, không còn cảm nhận được bàn tay gầy gò ấy đặt lên vai mình, bạn sẽ sống thế nào? Đó không phải là viễn cảnh xa vời, mà là sự thật chắc chắn sẽ đến. Và sự thật ấy tàn nhẫn đến mức, chỉ cần nghĩ thôi, tim ta đã nhói lên. Có người con từng nói, tôi đã chạy đua với cả thế giới, nhưng lại thua trước thời gian của mẹ. Câu nói ấy như một hồi chuông đánh thức tất cả chúng ta. Bao nhiêu danh vọng, bao nhiêu thành tựu, rồi cũng sẽ thành hư không. Chỉ còn lại tình mẹ, đó mới là điều bất tử. Đức Phật từng dạy, tâm hiếu là tâm Phật, hạnh hiếu là hạnh Phật. Người biết hiếu thảo chính là người đang bước đi trên con đường giác ngộ. Cổ nhân cũng để lại lời rằng, trong trăm hạnh, hiếu là đứng đầu. Từ ngàn xưa đến nay, hiếu kính cha mẹ luôn là nền tảng căn bản nhất của đạo làm người. Vậy mà giữa nhịp sống hiện đại, ta lại dễ lãng quên điều thiêng liêng ấy, để rồi đánh đổi lấy những tháng ngày ân hận khôn nguôi. Có một thiền sư kể rằng, trong lễ Vu Lan, có một chàng trai ôm áo choàng quỳ khóc nức nở trước bàn thờ. Người ta hỏi, anh đáp, tôi từng nghĩ mình còn nhiều thời gian để báo hiếu, nhưng giờ đây tôi chỉ còn chiếc áo trắng để tưởng nhớ mẹ. Nghe đến đây, cả hội trường im lặng, bởi ai cũng hiểu, chẳng có nỗi đau nào lớn hơn nỗi đau mất mẹ khi chưa kịp làm tròn chữ hiếu. Bạn ơi, nếu có thể, xin hãy nhìn lại cuộc đời mình ngay hôm nay. Bạn đã bao lâu rồi chưa về ăn cơm cùng mẹ? Bao lâu chưa nắm tay mẹ? Bao lâu chưa dám nói một câu, con thương mẹ? Đừng để câu nói ấy chỉ vang lên trước di ảnh lạnh lẽo, bởi khi đó mọi lời đều đã vô nghĩa. Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ bé. Gọi cho mẹ khi bạn nhớ, về thăm mẹ khi có thể, lắng nghe mẹ khi mẹ muốn tâm sự, và trao cho mẹ sự ấm áp mà mẹ đã dành cho bạn cả đời. Bởi hạnh phúc của mẹ không nằm ở vật chất, mà nằm ở tình cảm chân thành từ những đứa con. Có lẽ bạn sẽ không bao giờ tìm thấy một vị Bồ Tát nào gần gũi hơn mẹ mình, bởi chính mẹ trong hình hài giản dị đã hiện thân của tình thương vô điều kiện, của lòng bao dung không giới hạn. Và nếu bạn biết trân trọng, bạn sẽ thấy mình đang sống trong vòng tay một vị Bồ Tát ngay giữa đời này. Bạn thân mến, kênh Góc Nhỏ Cổ Nhân xin được khép lại câu chuyện hôm nay bằng một lời nhắn nhủ. Hãy về với mẹ khi còn có thể. Đừng đợi đến lúc chỉ còn di ảnh và khói nhang. Đừng để một ngày nào đó bạn phải quỳ trước mộ mà khóc rằng, mẹ ơi, giá như con được thêm một lần gọi tiếng mẹ. Và xin hãy nhớ, khi bạn biết yêu thương và hiếu kính cha mẹ, đó không chỉ là đạo làm con, mà còn là cách để gieo trồng phúc đức cho chính cuộc đời mình. Nếu bạn thấy câu chuyện này chạm đến trái tim, xin mời bạn ở lại cùng kênh Góc Nhỏ Cổ Nhân, nơi mỗi câu chuyện đều là một tấm gương để soi lại chính mình, để sống sâu hơn, chậm hơn và an lạc hơn giữa cuộc đời đầy biến động này. Hẹn gặp lại bạn trong những câu chuyện kế tiếp, nơi chúng ta cùng nhau học cách yêu thương, học cách trân trọng và học cách sống như một con người trọn vẹn.